Ở đây có một số những cái bài, những cái câu hỏi. Mình sẽ tìm cách trả lời một vài câu hỏi ở đây. Sau đó thì quý vị có thể hỏi những câu hỏi khác. Kính bạch sư ông, con có câu hỏi này. Trường hợp có hai vợ chồng đã sống với nhau tương đối là hạnh phúc, có con cái đã trưởng thành và lập gia đình. Nay một người trong cặp vợ chồng đó đã qua đời, thì người kia làm thế nào để còn đủ năng lượng đi hết đoạn đời còn lại? Vì thường thường người này sẽ chết vì đau buồn, nhớ thương. Sau khoảng thời gian ngắn thì người kia qua đời. Và làm thế nào để đi hết cái đoạn đường còn lại trong an lạc, thông dong, không ám ảnh bởi quá khứ? Khi con dạy con trai con sống tu tập theo những điều Bụt dạy, có hai câu mà con trai con chất vấn lại mà con không biết cách trả lời. Thứ nhất, khi con đi ra đường bị bạn bè đánh thì con đừng đánh lại. Con trai con nói nếu không đánh lại thì nó sẽ đánh con chết làm sao? Thứ hai là con không nên mua sắm tiêu xài hoang phí. Con trai con nói nếu ai cũng sống giản dị như Bụt thì xã hội làm sao phát triển được? Phải có mua bán thì nhà máy sản xuất hàng hóa mới phát triển chứ. Con làm việc tư vấn tâm lý cho sinh viên một trường đại học tại Đức. Con muốn hỏi về cách nào có thể giúp đỡ những người bị tổn thương đau khổ mà bên ngoài tạo ra. Ví dụ những sinh viên từ Palestine hoặc Syria, họ lo lắng, sợ hãi và buồn, cảm thấy có lỗi khi họ được đi du học nước ngoài. Trong khi đó gia đình và người thân của họ sống trong chiến tranh, trốn tránh, bị giết hoặc bị tra tấn. Ngoài sự lo sợ buồn phiền, họ còn cảm thấy có lỗi, họ sống với hận thù và cảm giác bất lực. Sự học hành trong trạng thái này rất là khó cho họ. Con có thể nghe chia sẻ một phần đau của họ, chỉ một phần nhỏ thôi, và cảm giác của mình cũng là bất lực. Vậy xin sư ông chỉ con có thể giúp đỡ họ hơn, hay hơn bằng cách nào khác thêm? Con là một nghệ sĩ, khi bị báo chí khơi gọi lại những chuyện cũ để bán báo, con đã tu tập để vượt qua những vết thương cũ, nhưng con rất muốn có tuệ giác để nói lại cho những nhà báo không có tâm đó hiểu và thay đổi. Khi con đi sang đây tu tập, có nhiều anh em nghệ sĩ và bạn bè hỏi con là ở Việt Nam cũng có nhiều chùa, sao không đến tu mà là phải đi sang tận bên Làng Mai, bên Pháp. Con rất mong sư ông chỉ dạy cho con cách thuyết phục họ hiểu sự khác biệt giữa Làng Mai với các chùa khác ở Việt Nam. Nếu quý vị nào muốn đặt câu hỏi tiếp thì cứ viết xuống và đem lên đây. Trước hết là cái câu nếu mà mình không đánh nó lại, nó đánh mình chết làm sao? Đây là một cái đề tài mà mình có thể quán chiếu. Tại đây không phải là vấn đề của con trai mình không, mà của mình nữa, và của những người khác nữa. Tại tự nhiên mình thấy vô cớ mà người kia chửi mình. Tôi là không có đánh nhưng mà chửi mình và làm cho mình khổ. Và tại vì mình khổ cho nên mình cũng chửi lại. Tại mình nghĩ rằng là nếu mà mình chửi lại làm cho họ khổ thì mình sẽ bớt khổ. Và đây là vấn đề của cái người đang khổ là vì một người khác.
áp bức mình, đánh mình, chửi mình. Trước hết mình phải đặt câu hỏi, mình đã làm cái gì để người đó đánh mình? Tại sao nó không có đánh người khác mà đánh mình? Có thể mình đã nói cái gì đó, hay là mình đã làm cái gì đó, hay là mình đã có cái thái độ khiêu khích gì đó. Đôi khi mình không có ý muốn khiêu khích, với cách của mình đó, nó nhìn vào nó thấy như là mình có khiêu khích, thì mình phải tìm hiểu cho được. Và nếu mình tìm ra thì mình sẽ biết cách. Khi mà mình biết cách rồi á, thì mình sẽ có thể làm cho mình không có bị làm nạn nhân của cái người kia, mà mình cũng có thể giúp được người kia, giúp được cả hai. Cái câu hỏi thứ hai á, là tại sao người kia nó như vậy? Tại sao người kia mà có quá nhiều cái bạo động trong lòng? Tại nó thích đánh mình, hay là tại vì ở trong lòng của nó, ở trong con người của nó có những cái bạo động, những cái buồn khổ mà nó không có giải quyết được. Và vì vậy cho nên cái bạo động, cái bực bội đó nó được biểu lộ ra bằng hành động, bằng ngôn ngữ. Thành khi mình đặt câu hỏi đó thì mình có thể thấy được người kia cũng là nạn nhân, chứ không phải là mình cũng là nạn nhân. Người kia là nạn nhân của cái sự đau khổ chính họ, những cái bực bội, những cái bức xúc, những cái đè nén ở trong lòng họ, mà người đó không có biết tu, cho nên người đó không có khả năng xử lý những cái đau khổ đó ở trong lòng, ở trong cơ thể của họ. Và cố nhiên là người đó tiếp tục khổ đau và làm cho những người xung quanh khổ đau. Và khi mà thấy được như vậy thì bắt đầu thấy tội nghiệp cho người đó. Mà khi mà thấy tội nghiệp rồi thì mình không có giận nữa, mình không có muốn trừng phạt người đó nữa, mà mình muốn làm cái gì đó hay là nói cái gì đó để giúp cho người kia bớt khổ. Như vậy tức là cái năng lượng từ bi nó đã được sinh ra ở trong cái trái tim của mình. Khi mà cái hiểu và cái thương nó được sinh ra thì lúc đó mình bớt khổ lên lập tức, và mình có thể tìm ra những cái hành động hay những cái lời nói nào để giúp cho người đó bớt khổ. Đó là đem từ bi để đáp lại hận thù. Đó là hành động rất là đẹp của con người. Lấy hận thù để đáp lại hận thù, chuyện đó là chuyện rất là thường của người đời. Nhưng mà nếu mình tu tập biết cách đó, là mình chế tác được từ bi đó, lòng thương xót đó, thì tự nhiên là mình bớt khổ liền lập tức, hết giận, và lại còn có ý muốn giúp người kia, cũng rất là hay. Mà trong đạo Bụt đó, thì cái cách chế tác từ bi nó cũng dễ thôi. Khi mình nhìn vào cái người đó và mình thấy được cái nỗi khổ niềm đau của người đó, mình biết cái nỗi khổ niềm đau đó đã chứa chất lâu ngày, mà người đó không có khả năng xử lý được nó. Đôi khi mình cũng vậy, đôi khi mình cũng có những nỗi khổ niềm đau chứa chất lâu ngày mà mình không có xử lý nó được. Bởi vậy cho nên mình có khuynh hướng biểu lộ nó ra bằng cách bạo động. Có thể là mình cũng có những người đó, nhưng mình có ít hơn. Và mình tưởng là mình ok, nhưng mà không có ok lắm đâu. Cho nên cái sự tu tập là rất là quan trọng. Mình phải
mình phải ý thức được và nhận diện được những cái nỗi khổ niềm đau ở trong mình. Mình phải học cái cách nhận diện và ôm ấp những nỗi khổ niềm đau đó, lắng nghe những nỗi khổ niềm đau đó. Và đến khi mình hiểu được thì tự nhiên cái sự xót thương nó được phát sinh. Có thể những cái nỗi khổ niềm đau của mình đó, là do cha mẹ trao truyền lại, tổ tiên trao truyền lại. Cha mẹ có thể có những cái nỗi khổ niềm đau mà không chuyển hóa được, cho nên tự nhiên trao truyền lại cho mình. Đó là gia tài. Có nhiều khi mình đau, mình khổ, mình không biết tại sao mình đau, mình khổ. Có thể đó là cái niềm đau của bố hay cái niềm đau của mẹ mà họ chuyển hóa không được, cho nên họ bắt buộc phải trao truyền lại cho mình, rất là tội nghiệp. Cái nỗi khổ niềm đau mình có thể là cái nỗi khổ niềm đau của cả một cái dân tộc. Thành ra khi mà mình lắng nghe cái nỗi khổ niềm đau của chính mình thì mình có thể hiểu được cả cái nỗi khổ niềm đau của bố, của mẹ và của tổ tiên, của dân tộc nữa. Mà hiểu được ấy, thì tự nhiên thương được, chấp nhận được. Và mình thấy nhẹ nhõm. Và mình có cái lòng từ bi, cái chất liệu từ bi nó ứa ra ở trong trái tim. Và mình bớt khổ liền lập tức. Khi mà mình đã có từ bi rồi đó, có hiểu biết rồi đó, thì mình nhìn người kia. Và mình rất là dễ dàng nhận diện cái nỗi khổ niềm đau của người kia. Và hiểu được nỗi khổ niềm đau của người kia. Và khi hiểu được rồi thì mình không có giận người kia nữa, mà mình có thể thương được. Người kia có thể là cái thù của mình. Người kia cũng có thể là bố mình, mẹ mình, con trai của mình, con gái của mình. Và mình nghĩ là người đó làm cho mình khổ. Và mình giận người đó lắm. Mình muốn tẩy chay người đó. Mình không muốn nói chuyện với người đó. Mình muốn nhìn người đó nữa. Mình muốn trừng phạt người đó bằng cách nói rằng mình có thể sống, mình có thể tự sống được, mình không cần tới người đó. Mình chứng tỏ là mình không có cần tới họ. Cái đó là một cái cơ chế tự tồn không có hay lắm. Thì trong khi mà mình giận như vậy thì nó có cái khuynh hướng tự nhiên là nếu mình làm cho người đó khổ, mình làm cho nó khổ cho biết, tại vì người đó đã dám làm cho mình khổ. Và mình tin rằng nếu mình làm được người đó khổ thì mình sẽ bớt khổ. Đó là một cái lề thói suy nghĩ và phản ứng của rất là nhiều người. Khi mình nghĩ rằng người kia dám làm cho mình đau khổ thì mình muốn trừng phạt, mình muốn làm cho người kia đau khổ trở lại. Và mình nghĩ làm như vậy thì mình sẽ bớt khổ. Ai dè khi mà mình nói, mình làm một cái gì để trừng phạt người đó thì người đó lại đau khổ thêm. Và người đó cũng muốn bớt đau khổ thì người đó cũng nói lại và chửi lại và đánh lại. Và hai bên cứ tiếp tục leo thang làm đau khổ cho nhau. Đó là trường hợp của rất nhiều người. Dại dột. Cho nên cái cách mà mình cần phải học đó là mình phải lắng nghe cái nỗi khổ niềm đau của mình, hiểu được cái nỗi khổ niềm đau của mình, rồi sau đó mình có thể lắng nghe cái nỗi khổ niềm đau của người kia. Và khi mình hiểu được rồi thì mình có giận người đó nữa, và mình có thể giúp cho người đó biết cách để mà xử lý những nỗi khổ niềm đau của họ. Trong trường hợp mình bị cái anh chàng kia đánh á,
thì mình có thể ngồi xuống, mình những cái lúc mà bình yên mình ngồi xuống mình hỏi tại sao nó đánh mình vậy. Mình làm cái gì để cho nó đánh? Bộ cái nét mặt của mình dễ ghét lắm hả? Hay là cái mặt mình nó vinh nghinh? Hay là tại mình nói cái gì đó? Hay là tại mình quá hiền? Tại sao nó không dám đánh mấy cái anh chàng kia? Đánh mình tại mình quá hiền. Nó có thể là như vậy. Thì mình phải tìm ra. Và có rất là nhiều cách để mình có thể ngăn chặn cái tình trạng đó. Mình có thầy này, mình có bạn bè này, mình có thể cầu cứu, mình có thể nhờ những người đó tới nói với cái anh chàng kia. Có nhiều cách lắm. Mình cũng có thể ngồi xuống và viết cái thơ. Viết cái thơ rất là đàng hoàng, nói: này bạn, tôi cũng hiểu tại sao mà bạn lại hay đánh tôi như vậy. Tôi làm cái gì? Tôi đã nói cái gì? Tôi đã làm cái gì? Bằng cách nghĩa đi. Tôi cũng hiểu, bạn giúp tôi đi. Nếu tôi có làm cái gì sai, nếu tôi có những cái gì đáng ghét, bạn nói cho tôi nghe đi để tôi chữa. Mà không cần thì mình có thể viết cái thơ như vậy. Cái đó là cái phương pháp bất bạo động, cái phương pháp của từ bi. Và cái phương pháp đó nó có thể được áp dụng bởi tất cả chúng ta. Tại vì cái người kia có thể không đánh mình, nhưng mà vẫn có thể làm khổ mình bằng cách này hay bằng cách khác, bằng cái cách họ hành xử, bằng cái cách họ nói năng. Mình cũng có thể viết một cái lá thư như vậy, hay mình có thể nhờ một người bạn nào đó có thể nói chuyện với người đó và hỏi người đó. Trong trường hợp mà mình quán chiếu mà mình thấy rằng người đó có những cái nỗi khổ niềm đau mà nó không có xử lý được, cho nên nó vùng vãi ra, thì mình thấy tội nghiệp. Và mình cũng có thể làm một cái gì đó để giúp cho người đó bớt khổ. Có nhiều cách lắm, có cả ngàn cách chứ không phải là ít. Nếu mình biết nếu mà mình có ý chí tìm học. Và ở đời có nhiều người như vậy lắm, chứ không phải chỉ có một người đó thôi. Hầu hết mọi người đều có những cái nỗi khổ niềm đau, và vì không có xử lý được cho nên tiếp tục khổ đau và làm khổ đau những người khác. Trong đó có những người rất là thân với mình. Câu thứ hai là không có nên mua sắm hoang phí nhiều. Và lấy cớ rằng là nếu không có mua sắm tiêu phí thì làm sao mà có sự thịnh vượng của nền kinh tế được. Mình phải thấy được cái nguyên do sâu xa của cái lý luận này. Mục đích của con người á là có hạnh phúc. Nhưng mà có nhiều người nghĩ rằng hạnh phúc không có thể có được nếu mình không có nhiều tiền để mua sắm. Khi mà mình nhìn xung quanh á, mình thấy có nhiều người rất là giàu, rất nhiều tiền. Muốn mua gì cũng được, muốn sắm gì cũng được. Nhưng điều đó không có nghĩa là cái người kia có hạnh phúc. Có những người rất là giàu nhưng mà rất là cô đơn. Rất là cô đơn. Không có bạn, không có ai hiểu mình. Và cứ có cảm tưởng rằng là nếu người ta tới với mình không phải là vì tình bạn, mà tại vì mình giàu. Vì vậy cho nên
có cái nhìn rất là sai lạc. Do đó cho những người đó ít có bản lắm, họ rất là cô đơn. Tôi đã từng gặp những cái ông tỷ phú như vậy, họ rất là giàu, họ rất là có nhiều quyền thế, nhưng họ không có tình thương, họ rất là cô đơn. Thành thử ra kết luận rằng có nhiều tiền mua sắm thì có hạnh phúc là không có đúng. Có những người giàu lắm, quyền lực cũng nhiều, danh vọng cũng nhiều, nhưng mà họ có rất là nhiều khổ đau, và có nhiều người đi tự tử. Vì vậy cho nên kết luận rằng là hạnh phúc là chỉ khi nào có nhiều tiền để mua sắm, thì kết luận đó không có đúng. Và mình giúp cho con trai mình hay con gái mình biết được cái điều đó. Hạnh phúc là khi nào mình được hiểu và mình được thương. Có người hiểu mình, có người thương mình. Hạnh phúc là khi nào mình có khả năng hiểu và thương người khác. Mình hiểu được mình thương được mình. Mình hiểu được người khác, mình thương được người khác. Thì dầu có tiêu xài ít đi nữa, sống cuộc đời rất là đơn giản như là các thầy, các sư cô ở Làng Mai, cũng có hạnh phúc rất là nhiều. Các thầy, các sư cô Làng Mai có người nào có trương mục ngân hàng riêng đâu. Không có ai có nhà riêng, có xe riêng, không có mua sắm gì nhiều hết. Vậy mà tại sao họ cười hoài? Thành ra nếp sống đơn giản đó, nó không phải là không có hạnh phúc. Nếu mà mình muốn có nhiều tiền để mua sắm đó, thì mình phải làm việc rất là nhiều, bận rộn, không có thời giờ, không có thời giờ để chăm sóc và thương yêu chính mình, và chăm sóc và thương yêu những người khác. Và vì vậy cho nên không có hạnh phúc. Nếu mà ai cũng sống giản dị như một thì hạnh phúc lắm. Tại mình có nhiều thời giờ để thương. Cuộc đời của Bụt là một cuộc đời của sự thương yêu. Cho nên mình gọi Bụt là Đức Từ Bi. Đức Từ Bi nói nôm na là người thương, người biết thương và người có khả năng thương, và người có thể thương được rất là nhiều người. Mà sở dĩ thương được nhiều người là tại mình có tu tập. Nếu không có tu tập thì mình thương một người cũng khó, chứ đừng nói nhiều người. Cứ lên xuống hệ lụy rất là nhiều, cho nên phải học thương. Thành là phải nói cho con trai biết, và con trai sẽ có kinh nghiệm sau này, là hạnh phúc không nằm ở chỗ tiêu thụ. Hạnh phúc là có thời giờ để chăm sóc cho mình, thân và tâm, và chăm sóc và thương yêu những người khác. Cái hiểu và cái thương đó là hai cái yếu tố căn bản của hạnh phúc. Nếu không hiểu được thì không có thương được. Cái người mà thật sự thương mình là cái người có khả năng hiểu được mình, và mình có thể nhận diện cái người đó một cách dễ dàng. Cái người đó có khả năng lắng nghe mình. Mình nói cái gì người đó lắng nghe và người đó hiểu được. Còn nếu người đó mình nói cái gì cứ cắt lời mình và chỉ muốn nói cho mình nghe thôi, thì mình biết rằng cái người này không có khả năng lắng nghe, không có khả năng hiểu mình, và người đó có thể làm cho mình khổ suốt đời. Ở bên Cali có anh chàng rất là thông minh, rất là đẹp trai, tốt nghiệp một trường đại học rất là nổi tiếng, có công ăn việc làm rất là tốt, có rất là nhiều bạn gái để sống với mẹ.
Và bà mẹ, bà nhận thấy rằng con trai mình nó đặc biệt nó chú ý tới một cái cô, một trong những cô bạn mà theo bà thì cô này không phải là đẹp nhất. Thì có một bữa hai mẹ con ngồi nói chuyện, bà nói rằng là má thấy con chú ý tới con nhỏ đó, nhưng mà đó nó đâu phải là đẹp nhất đâu. Có nhiều đứa nó rất là ngộ, rất là đẹp mà tại sao con không thương, mà con thương cái con nhỏ này. Nên chàng này rất ngạc nhiên thấy mẹ cũng để ý quan sát. Rồi cuối cùng anh ta tìm ra câu trả lời. Trước đó là không trả lời được. Anh nói má ơi, tại vì nó hiểu con. Nó hiểu con. Nó biết lắng nghe con và nó hiểu con. Nó hiểu được những cái khổ đau, những cái khó khăn, những cái ước vọng của con. Và vì vậy cho nên con biết rằng con cần một người như vậy. Cần một người hiểu và thương con. Thì câu chuyện nó hết đơn sơ, rất đơn sơ nhưng mà rất là rõ. Là muốn thương thì phải hiểu. Mà trong cuộc đời mình phải có nhiều may mắn lắm mới gặp được một người có thể hiểu mình được. Và nếu mà mình muốn thương một người thì mình cũng phải có khả năng hiểu được người đó. Mình phải có khả năng thấy được những cái khó khăn, những cái bức xúc, những cái khổ đau của người đó. Mình có khả năng nghe và nhìn và thấy được. Và khi mà mình hiểu được rồi thì mình sẽ thương. Cho nên cái chữ hiểu với chữ thương, hai chữ nó khác nhau, mà kỳ thực nó là một. Khi mà không hiểu nhau thì đừng có nói là thương. Ví dụ như là người cha mà không hiểu được đứa con của mình. Tại vì tuy là con của mình nó nhỏ hơn mình, nó có 14, 15 tuổi thôi, nhưng mà nó đã có những cái khổ đau, khó khăn của nó rồi. Và nếu mà mình áp đặt cái ý của mình lên trên con mình và bắt nó làm, bắt nó nói, bắt nó hành xử theo cái kiểu của mình, và mình cho là đúng thì có thể mình làm khổ nó theo. Cho nên nếu mình muốn làm người cha thật sự thì mình phải có thời giờ để lắng nghe con. Phải thấy được những cái khó khăn, những khổ đau của nó ở trong trường học, ở trong gia đình, ở trong với bạn bè của nó. Phải ngồi nói chuyện với nó. Và nếu không hiểu con thì không có thể thương được. Cái cha nào mà không muốn thương con, nhưng mà có thể mình càng thương mình càng làm khổ cho nó, tại vì mình không hiểu. Vì vậy cho nên hiểu là cái chất liệu nó làm ra thương. Cho nên cha phải có thời giờ ngồi nói chuyện với con để hiểu được con. Và con cũng vậy, con cũng muốn thương cha lắm, nhưng mà thương không được, tại vì không có hiểu được những cái nỗi khổ niềm đau của cha. Cho nên hai cha con phải ngồi với nhau và có thời giờ. Và con phải hỏi cha về những cái khó khăn, những khổ đau, những bức xúc của cha. Tại vì cha có những cái đó mà con không có biết, cho nên con cứ trách móc cha. Mà hiểu được những cái nỗi khổ, niềm đau, những cái bức xúc, những khó khăn của cha thì tự nhiên mình không còn trách cha nữa.
và giữa hai cha con nó có sự truyền thông, có truyền thông thì mới có sự hòa giải. Cho nên cái hiểu nó là chất liệu, nó làm ra cái thương. Thì theo phương pháp của Đạo Bụt đó, mình phải chịu khó lắng nghe mình và hiểu được mình trước, rồi sau đó mình lắng nghe để hiểu được người kia. Càng hiếu nhiều, cái hiếu càng lớn đó, thì cái thương nó càng lớn. Cho nên trong một cái liên hệ bạn bè hay là vợ chồng thì mình có thể, cá nhân mình có thể tìm cách mình hiểu được cái người kia, và mình có thể nhờ người kia giúp cho mình. Ví dụ như mình nói: anh ơi, anh có nghĩ là em đã hiểu được anh chưa? Em có cảm tưởng là em đã hiểu được anh, nhưng mà chưa chắc em đã hiểu được. Vậy thì anh sẽ giúp em, hãy giúp em hiểu thêm anh. Anh sẽ nói thêm cho em nghe về những cái khó khăn, những cái khổ đau, những cái bức xúc của anh, để cho em có thể hiểu được thêm. Và có hiểu như vậy thì em mới biết thương đàng hoàng được. Thì mình ngồi mình nói như vậy, chứ mình đừng có cứ nghĩ là mình đã hiểu người kia quá rồi. Thực ra hai mẹ con có thể không hiểu nhau gì hết, tại vì hai mẹ con chưa có thời giờ ngồi để tâm tình với nhau. Hôm qua thì thầy có nói chuyện với bọn con nít đó. Mình có cảm tưởng là mình hiểu mẹ mình là ai rồi, kỳ thực mình không biết gì về mẹ hết. Phải ngồi lại hỏi: mẹ ơi, hồi còn bé mẹ sống ra sao, và có những khó khăn nào, có những cái khổ đau nào, kinh nghiệm nào. Thì mẹ nói chuyện với con và con nói chuyện với mẹ. Cái đó rất là đẹp, nó giúp cho hai bên hiểu nhau và thương nhau. Điều này đúng với là cha con cũng vậy. Điều này cũng đúng với hai người bạn và hai người yêu. Phải có thời giờ để nhìn nhau, để thấy được những khổ đau của nhau và lắng nghe nhau. Cái hiểu nó được làm bằng, cái thương nó được làm bằng cái hiểu. Thành ra cái câu trả lời này cần phải dựa trên một cái ý niệm, một cái quan niệm chính xác về hạnh phúc. Hạnh phúc là cái gì? Hạnh phúc là khi được hiểu và được thương. Hạnh phúc là khi mình có khả năng hiểu và có khả năng thương. Hạnh phúc không phải là cái khả năng tiêu thụ, mua sắm nhiều. Trịnh Công Sơn nó có cái bài hát, hình như là bài Hát Trắng. Ở trong đó có cái câu là áo xưa dù nhầu cũng xin bạc đầu, gọi mãi tên nhau. Có lần anh ta có nói chuyện là cái câu đó nó bắt nguồn từ câu chuyện của một cái cặp vợ chồng ở Huế, là hai ông bà sống với nhau cho tới già, và con cái đã lớn rồi, đã có gia đình riêng rồi. Sống với nhau tới khi mà đầu bạc và răng long là một sự thành công. Thì trong suốt 6-70 năm ở với nhau, thì là bữa sáng nào bà cũng xuống dưới bếp để làm cho ông ta một bình trà. Không có ngày nào không làm như vậy. Nó thành ra một cái lễ nghi. Thế buổi sáng đó bà xuống bếp, bà làm cho ông một bình trà, thì trúng gió và ngã ra.
và qua đời. Ở dưới bếp thì ông ngồi trên này đời hoài không có thấy bình trà đem lên. Thì trong lúc đó tình cờ đứa con trai ghé nhà và thấy mẹ đã chết rồi ở dưới bếp, và tìm cách đem mẹ về nhà để làm lễ an táng. Rồi sợ báo tin cho ba biết thì ba sẽ buồn và chết, cho nên giấu cái tin mẹ đã mất rồi, không có cho cha biết. Thì đứa con trai đó mới lên mới nói là mẹ của chúng con đang ở với các cháu, thành ra con qua đây để chăm sóc ba, và tìm cách để mà giấu cái tin đó trong nhiều ngày. Nhưng mà giấu lâu không có được. Một buổi sáng thì ông hỏi có phải là mẹ của các con đã chết rồi phải không? Thì lúc đó đứa con trai mới òa ra khóc và nói đúng như vậy. Mà từ đó trở đi ông có ăn cơm nữa, ông không có uống nước trà nữa, cho đến khi ông chết. Mà tại vì cái người của mình, cái người mà sống với mình 70 năm, 80 năm, bây giờ không còn nữa, thì mình không có cái lạc thú sống ở trên đời nữa của người đó, không có muốn sống nữa. Đó là trường hợp của khá nhiều người. Cái câu trả lời cho cái câu hỏi này nó cần phải dựa trên sự quán chiếu về sống chết. Là khi mình chết rồi thì mình đi về đâu? Tại vì có nhiều người nghĩ là chết là hết rồi, nhưng mà sự thực chết không phải là hết. Ví dụ như là khi mà đám mây á, mà nó không còn là đám mây nữa, thì nó tiếp tục trong hình thức mới của nó là cơn mưa hoặc là tuyết. Không có cái gì mà từ có mà trở thành không hết. Cái gì nó cũng tiếp tục, nó chỉ thay hình đổi dạng thôi. Thành ra khi mà người thương của mình chết á, nó không có nghĩa người đó không còn nữa, mà nó vẫn còn dưới những hình thức khác, không có gì mất đi. Thì khoa học bây giờ họ cũng công nhận điều đó. Họ nói vật chất và năng lượng không có thể mất đi được. Trên phương diện hình thức á, thì mình có thể thấy, không có thấy nó nữa, nhưng mà trên phương diện nội dung thì nó vẫn có. Vật chất dưới hình thức này có thể trở thành vật chất dưới hình thức kia, và vật chất có thể biến thành năng lượng, và năng lượng dưới hình thức này có thể trở thành năng lượng dưới hình thức kia, và năng lượng có thể trở lại thành vật chất. Đó là cái luật nhiệt động, và cái luật thứ nhất của nhiệt động học. Thì khoa học nó cũng đồng ý rằng không có gì sanh, cũng không có gì diệt. Giống như là tâm kinh Bát Nhã, nó bất sinh bất diệt. Bản chất của sự vật là không sinh không diệt. Thì trong trường hợp bà mất á, thì ông phải quán chiếu và phải thấy là bà vẫn đang còn tiếp nối, ít nhất là trong ông và trong các con. Một cái ví dụ rất là dễ hiểu là chúng ta ai cũng đã từng trải qua cái thời gian làm em bé. Khi chúng ta 3 tuổi thì ba chúng ta chụp một cái hình, và cái hình đó đang nằm ở trong album. Bây giờ chúng ta lật ra và thấy em bé 3 tuổi là mình đó. Thì mình hỏi em bé 3 tuổi này đã chết chưa? Nếu chưa chết thì tại sao mình không còn thấy nữa? Em bé 3 tuổi
là mình năm xưa đã chết chưa? Nếu chưa thì tại sao mình không có thấy nữa? Cũng như đám mây không còn ở trên trời nữa, mình nói đám mây đã chết rồi. Và vì vậy cho nên mình phải thấy cái sự tiếp tục của đám mây ở trong cơn mưa. Thì mẹ của các cháu bây giờ không thấy nữa, mình không có thấy nữa, nhưng không có nghĩa bà đã chết. Bà đang tiếp tục ở trong chính mình và trong các cháu và ở những chỗ khác nữa. Trong đạo Bụt đó thì mình có học được là về cái nghiệp á. Nghiệp tức là hành động. Trong đời sống hàng ngày mình chế tác những cái tư tưởng, những cái lời nói và những cái hành động, và những cái đó là sự tiếp nối của mình, gọi là nghiệp. Tất cả mọi tư tưởng của mình đều có mang chữ ký của mình hết. Chính mình đã phát ra những tư tưởng đó, hoặc là tư tưởng từ bi, hoặc là tư tưởng hận thù, đều là tư tưởng hết. Và những tư tưởng mình phát ra nó làm cho mình khổ hay là mình hạnh phúc, thì mỗi tư tưởng là một cái hành động, và mỗi tư tưởng mà mình phát ra là có chữ ký của mình hết. Mỗi lời nói của mình cũng vậy. Mình nói ra một câu dễ thương hay là khó thương thì những câu nói đó nó có chữ ký của mình hết. Mình là tác giả. Và những hành động của mình, những hành động của cơ thể mình có thể là những hành động mà tàn sát, giết hại, thì hành động đó cũng mang chữ ký của mình. Hay là những hành động cứu trợ, giúp đỡ, che chở thì cũng là hành động của mình. Và tất cả những hành động đó đều có cái chữ ký của mình hết. Và tư tưởng, lời nói, hành động là sự tiếp nối của mình trong tương lai. Khi mà cái cơ thể của mình nó tàn hoại thì mình vẫn tiếp tục như thường, là tại vì những cái hành động kia gọi là tam nghiệp đó, nó tiếp nối dưới những hình thức khác. Cho nên mình không có thể nói rằng người kia không còn nữa, người kia còn, tại vì mình không có nhận diện ra sự tiếp nối của người kia mà thôi. Cho nên cái ông cụ đó phải thấy được bà đang sống, đang có mặt ở nơi các con và các cháu của mình. Và ông cụ đó phải tiếp tục làm công việc nuôi dưỡng con và cháu mình. Ví dụ như là mình có một cái cây bắp nó đi lên, ban đầu nó nảy mầm, nó cắm rễ xuống đất và nó cho lên 2 cái lá. Rồi sau đó 5-7 ngày nó có lá thứ 3, thứ 4, thứ 5, thứ 6. Và nếu quý vị quan sát thì quý vị sẽ thấy là những cái lá, 2 cái lá đầu nó từ từ nó vàng đi và nó khô lại. Cái chuối cũng vậy. Và đó là những cái lá chì, nó vàng, nó khô lại, trong khi những cái lá em nó xanh tươi, mơn mởn, nó đi lên. Thì nếu mà quan sát cho kỹ thì mình thấy rằng những cái lá, 2 cái lá đầu đó, nó đã từng sống, nó đã từng tiếp thu nước với những chất ở dưới rễ, nó đi lên, nó tự nuôi nó và nó nuôi những cái chiếc lá em. Thì bây giờ ở đây nếu mà mình nhìn cho kỹ thì mình thấy rằng 2 cái lá chỉ nó đang có mặt trong tất cả những cái chiếc lá em. Vì vậy cho nên 2 cái lá đó dầu nó khô, nó vàng, nó khô thì nó không phải là chết, nó tiếp tục sống ở trong cái lá non, lá còn xanh. Điều đó cũng dễ hiểu thôi, dễ thấy thôi. Thì cũng vậy, mình không có chết được, mình đang được tiếp nối bởi những cái thế hệ tương lai. Tất cả những cái gì mình nói, mình làm, mình suy nghĩ đang tiếp tục ở trong cuộc đời. Thành thử ra nếu mà ông cụ ông thấy được điều đó thì ông sẽ tới sống với các con và các cháu
và ông còn sống và ông vẫn còn tiếp tục nuôi dưỡng được các con và các cháu, thì sẽ không có thấy sự mất mát. Và cái đó nó cần một cái tuệ giác. Tuệ giác đó chỉ có thể do thiền quán nó đưa lại mà thôi. Và ông có thể vượt thắng được cái sự cô đơn của ông. Tại vì ông ông bị kẹt vào cái tướng của bà. Ông có con mắt vô tướng. Ông không có thấy bà trong cái hình dáng quen thuộc mà ông thường thấy, mà ông thấy bà trong những hình thái mới, rất là trẻ, rất là đẹp. Cũng như một bài ngày mai mà quý vị nghe tin rằng thầy Nhất Hạnh không còn nữa đó, thì quý vị đừng có khóc. Tại nếu quý vị nhìn vào các thầy, các sư cô trẻ, các vị Phật tử, cư sĩ trẻ đang tiếp nối với ông, thì quý vị thấy cái cách họ đi, cách họ đứng, cách họ ngồi, cách họ giúp đời, nó là thầy đó còn tiếp tục. Thầy sẽ không có chết đâu. Mình không cần phải khóc, mình không cần phải buồn, không có cái gì chết hết, cái gì cũng tiếp tục. Thì cái đó là chỉ có tu thiền quán chiếu mới thấy được mà thôi, và vượt thắng được những cái cô đơn và khổ đau và tuyệt vọng. Có cái câu hỏi về những cái người Palestinian và những người Syrian, họ có cơ hội được đi du học ở những cái môi trường bình yên, họ có mặc cảm tội lỗi, tại gia đình của họ, thân thuộc của họ đang sống trong hoàn cảnh rất là bấp bênh, tội nghiệp. Thì cái tâm tư này cũng là tâm tư của những người Việt được sống trong những môi trường có dân chủ, có tự do, có bình đẳng xã hội, và thấy ở bên quê nhà cũng còn những người nạn nhân cho cái sự tham nhũng, bức hiếp, mà thấy cũng tội nghiệp. Mình sống bên này, mình có thể giúp được những người đó hay không? Hay là cái tối đa của mình có thể làm là để dành một ít tiền để gửi về cho những người nghèo, những người không có cơ hội, cho một vài cái học bổng. Mình có thể làm gì để đóng góp cho cái tình trạng bên nhà, để cho đất nước nó đi lên hay không? Mình thấy rằng các nước Tây phương sử ngày hôm nay họ có dân chủ, có tự do nhiều hơn là tại vì họ đã từng tranh đấu trong quá khứ. Không phải tự nhiên mà họ có tự do, dân chủ. Những người da màu ở bên Mỹ ngày xưa bị kỳ thị rất là nhiều, và những nhà tranh đấu cho dân quyền như là Martin Luther King đã tranh đấu nhiều lắm, bao nhiêu thế hệ, thì người da màu bây giờ mới có được cái địa vị tương đối là khá hơn trước. Và cái kỳ thị nó vẫn còn. Vì vậy cho nên mình biết rằng mình muốn có những cái như vậy đó, có tự do nhiều hơn, có dân chủ nhiều hơn, có quyền làm người nhiều hơn, là phải tranh đấu. Và nó có nhiều cách tranh đấu. Mình có thể, nếu mà mình theo đạo Bụt đó, thì cái cách tranh đấu hay nhất của mình là bất bạo động. Mình không có chửi mắng, mình không có lên án, mình không có đốt phá, mình không có làm cho nó tan nát. Nhưng mình dùng những phương pháp bạo động, mình có cái hiểu và có cái thương. Một trong những cái việc mình có thể làm là mình làm cho được càng nhiều người biết tới càng tốt cái tình trạng ở trong đất nước, và kêu gọi những người có tâm đóng góp một cái gì đó để làm cho cái tình trạng bên nhà cũng như ở Palestine hay là Syria nó khá. Cũng như ở bên làng Mai ngày xưa, không phải là ngày xưa chỉ trong
mấy cái thập niên vừa qua đó, mình có tổ chức những khóa tu cho người Do Thái và những người Palestinian, họ tới họ tu ở đây. Mình ngồi đây là lắng nhiều cái thân tâm xuống cho bớt khổ, tiếp xúc với những màu nhiệm của vũ trụ để được nuôi dưỡng. Rồi sau đó mình mới cho họ thực tập cái phương pháp ái ngữ và lắng nghe. Mình tới đông lắm, mình không phải là người Israel, mình không phải là người Palestine, nhưng mà mình tới 50 người, 70 người, mình ngồi chung với họ, sự có mặt của hai bên. Rồi mình xin bên này bắt đầu nói để bên kia nghe. Mình yêu cầu họ nên nói ra hết tất cả những cái nỗi khổ niềm đau của cái phía họ. Phải nói hết cho bên kia nghe là bên này đã khổ như thế nào, người lớn và con nít đã khổ như thế nào. Và cố gắng nói bằng cái ngôn ngữ để giúp cho người bên kia hiểu. Đừng có lên án, đừng có buộc tội, đừng có nói chua chát. Và cái mục đích nói là để giúp cho bên kia hiểu được những cái khổ đau, khó khăn ở bên này. Còn mình dặn bên này là khi nghe thì đừng có cắt lời, đừng có cúp lời người ta. Khi nghe phải nghĩ rằng bên kia cũng có những khổ đau, và mình ngồi lắng nghe như vậy là để cho bên kia nó bớt khổ. Bởi vậy cho nên khi mà mình lắng nghe và mình nghe và mình nhận thấy rằng bên kia có nói những cái điều rất là sai lầm, không có đúng sự thật, thì mình đừng có cắt lời họ và chữa họ và sửa lưng họ ngay lúc đó. Tại vì nếu như vậy nó trở thành ra một cuộc tranh luận, nó không đi tới đâu hết. Mình cứ lắng nghe đi, rồi mai mốt có thời giờ mình sẽ có cơ hội nói cho họ nghe rằng họ đã hiểu lầm, họ không có những cái thông tin đích xác, rồi mình có thể nhẹ nhàng nói cho họ nghe những cái thông tin mà mình có để họ điều chỉnh lại cái nhận thức của họ. Nhưng mà bây giờ đây là không có làm chuyện đó, bây giờ chỉ lắng nghe thôi. Thì cái phương pháp thực tập đó gọi là lắng nghe và ái ngữ, đó là giới thứ tư. Và mình ngồi đó để chứng minh và để yểm trợ tinh thần cho họ. Thì họ thực tập thành công lắm. Khi mà họ lắng nghe như vậy thì họ bắt đầu họ thấy được bên kia cũng đã từng khổ đau giống hệt như bên này. Con nít và người lớn bên kia cũng đã từng đi qua những cái khổ đau tương tự. Và lần đầu tiên họ hiểu được cái nỗi khổ niềm đau của người kia, và họ cái hận thù, cái nghi kỵ ở trong họ nó đi xuống rất là nhiều, và họ bớt khổ rất là nhiều. Họ bắt đầu nhìn những người kia là những con người bình thường, nạn nhân của cái sự xung đột giữa hai bên. Và họ biết rằng họ cũng sẽ có cơ hội để nói cho bên kia nghe là họ cũng có những khổ đau, khó khăn, bức xúc như bên kia vậy. Thế cái đó là cái sự thực tập giới thứ tư, là lắng nghe nhau để hiểu nhau, hiểu những cái nỗi khổ niềm đau của nhau. Và cuối cùng sau mấy tuần lễ thực tập thì họ lên báo cáo cho tất cả mọi người trong đại chúng biết là họ đã đạt tới cái sự chuyển hóa như thế nào. Và họ luôn luôn họ hứa với đại chúng là khi họ trở về Trung Đông á, thì họ sẽ tổ chức những cái sinh hoạt, những khóa tu như vậy để cho những người Palestinian và Syrian cũng tới, Palestinian và Israeli cũng tới tu tập với họ để cho bớt khổ. Thì đó là những cái chuyện mà mình có thể làm được. Ví dụ như là trong các sư cô có một sư cô người Israelian, thì sư cô đã cùng với các chị em mình đi về nước để tổ chức những khóa tu như vậy cho người ta bớt khổ. Mình ở trong một cái khung cảnh an lành,
và mình có thể làm được cái gì đó để giúp cho những người đang sống ở trong cái cảnh dầu sôi lửa bỏng đó bớt khổ, chuyện đó có thể làm được. Và cái chuyện mình có thể làm là làm thế nào để cho hai bên hiểu nhau bằng những cái điều mình nói, bằng những cái điều mình biết. Thì những người Việt mà sống ở Tây Phương á, cũng có thể làm được như vậy. Tại vì có tự do, có dân chủ, có nhiều quyền làm người. Chuyện đó là một cuộc tranh đấu rất là lâu dài trong lịch sử. Và mình có thể đóng góp được một phần nào để làm cho đất nước càng ngày càng có thêm những cái nó. Về cách của người Phật tử là không có la ó, không có lên án, không có bạo động, phải dùng những cái cách bất bạo động mới được. Quý vị có những câu hỏi nào có thể đưa tay lên và hỏi trực tiếp. Con kính bạch sư ông, con có xin sư ông cho con câu hỏi là về khi mà tâm nguyện mình nếu mình bớt có mình hiến một phần hoặc là cơ thể của mình, và khi con có nghe là khi mà cái tâm thức của mình nó vẫn còn, và có là con nghe nói là khi mà lúc đó nếu mình bị đụng vô cái thể xác thì mình sẽ dễ sanh cái thành sân và nóng giận. Khi mà mình tu chưa đủ để mà vượt qua cái đó thì con xin sư ông cho con cái lời khuyên về cái mình có nên hiến xác và hiến bộ phận cơ thể của mình không, và cách nhìn của sư ông về điều đó như thế nào? Sao? Chưa hiểu lắm. Dạ. Tức là mình cho những cái bộ phận cơ thể khi mà mình mất cái sư ông rồi thì con có nghe nói khi mà cho những cái đó là lúc mà cơ thể mình vừa mới mất, tức là trong vòng 24 tiếng đồng hồ người ta sẽ lấy cơ thể mình ra, và khi có những người người ta nói không này là khi mà mình cơ thể mình mới mất á, cái tâm thức của mình nó vẫn còn, và khi mà bị đụng vô cái thể xác của mình phải không? Thì mình dễ sinh cái lòng sân si và nóng giận, và có thể mình sẽ không được đi vào cái tịnh của mình, mà mình sẽ rơi vào cái nghiệp ác. Giờ con muốn xin cho ông cái nhìn của ông về điều đó. Giữa cái thân và cái tâm á, nó có một cái liên hệ rất là mật thiết. Nếu không có cái thân á, thì cái tâm nó không có biểu hiện được, và nếu không có cái tâm á, thì cái thân cũng không có biểu hiện được. Cái vấn đề là phải biết chắc rằng cái người đó đã chết thật sự hay chưa, đã chết thật sự hay chưa, có cơ hội sống dậy hay chưa, còn có cơ hội sống dậy hay không. Cái vấn đề căn bản là chỗ đó. Cái thân và cái tâm của mình nó cũng giống như là cái mặt trái, mặt phải của một cái tờ giấy. Nó luôn luôn nó dính với nhau. Mà mình có thể lấy cái mặt trái ra khỏi cái mặt phải được. Sự thật là nó như vậy. Mình có thể lấy mặt phải ra khỏi mặt trái được. Mình có thể lấy mặt trái đem về Bọc Đô, còn mặt phải đem về Toulouse được. Nó có thể lấy ra khỏi nhau. Cái thân và cái tâm là như vậy. Khi mà những cái điều kiện mà không có còn thuận lợi nữa thì thân và tâm không có biểu hiện và không có sự sống. Thân và tâm không có biểu hiện, thành ra không có sự sống. Chứ không phải là cái tâm nó bỏ cái thân nó để đi chỗ khác. Sự thật là cái này không có thể tách rời ra khỏi cái kia. Nó có thể có sự tiếp nối nhưng mà tiếp nối khác. Cái này là hết một cái chu kỳ rồi.
nếu mình nói rằng là khi chết á, thì cái linh hồn của mình nó còn vương vấn lưu luyến gần đâu đó và chưa có chịu đi, thì tức là mình, theo ý mình á, là cái linh hồn nó có thể tồn tại một mình nếu không cần thể xác. Và đó là cái tin của rất là nhiều người. Khi mà chết á, là chỉ có cái thân xác nó hủy hoại, còn cái linh hồn nó còn nguyên và nó đi tìm một cái thân xác khác, nó đi vô. Cái đó là một cái thấy rất là bình dân, và đạo Bụt không có nói như vậy. Trong đạo Bụt có cái danh từ danh sắc, đó là Namarupa. Danh sắc tức là thân tâm, Nama danh là Nama, còn sắc là Rupa. Là hai cái đó nó dính với nhau, nó phát hiện đồng thời, cũng như mặt trái mặt phải của tờ giấy, không có cái này thì không có cái kia. Và khi mà những điều kiện không còn đủ nữa thì cả hai cái đều không phát hiện, đều không có thể biểu hiện được. Và nếu mình quán chiếu thì mình thấy rằng mình tiếp nối, mình tiếp nối bằng cái nghiệp của mình, tức là bằng cái tư tưởng, những cái lời nói, những cái hành động của mình. Thành ra khi mà mình nếu mà mình đợi cho nếu mình đợi cho cái xác thân của mình, cái hình hài của mình nó không còn sự sống nữa, thì cả thân cả tâm đều có sự tiếp nối hết. Nó không tiếp nối bằng cách này thì nó tiếp nối bằng cách khác. Nó không có tiếp nối bằng nẻo này thì nó tiếp nối bằng nẻo khác. Và sự thật là nó đang tiếp nối bằng nhiều nẻo. Và không có đợi tới cái sự tàn hoại của thân tâm thì mới có sự tiếp nối. Ví dụ như là có một đám mây mà 1/3 đám mây nó trở thành mưa rồi, còn 2/3 vẫn còn ở trên trời, thấy không? Thành đâu phải là đám mây phải hết có mặt 100% thì mới tiếp nối, không có thể tiếp nối được. Ví dụ như mình đang còn trẻ và mình đã có một đứa con rồi, 2 đứa con rồi, thì mình chưa chết nhưng mà mình đã có sự tiếp nối rồi, phải không? Thì mình phải có khả năng thấy được sự tiếp nối của mình trong khi mình còn sống. Sự tiếp nối đó bằng thân, bằng khẩu, bằng ý. Cũng như thầy ngồi đây, thầy đang được tiếp nối bởi những người con tinh thần của thầy. Và thầy thấy rằng thầy sẽ không bao giờ chết. Thì khi mà mình cho người ta một cái lá gan của mình, lá con gan đang còn tốt, cái thần nó còn tốt, thì mình cũng được tiếp nối theo kiểu đó. Nếu để cho nó hư rồi thì mất thêm một cơ hội tiếp nối. Mà nó rất là đẹp. Thành ra thầy nghĩ là cho một phần cơ thể của mình khi mà nó còn dùng được, đó là một cái hành động rất là đẹp. Và mình đang để tiếp nối theo cái kiểu đó, tiếp nối nhiều kiểu lắm, và đó là một trong cái sự tiếp nối. Một phần của mình nó ở đây, một phần của mình ở kia. Giống như là đám mây, một phần của đám mây nó đang ở dưới sông, nó đang chảy, một phần nó đang nằm ở trong cái ly trà của thầy. Có nhiều cách lắm, muôn ngàn cách tiếp nối, và có thể có tiếng tiếp nối rất là đẹp nếu mà mình biết tu. Thành ra tu á, là trong cái giây phút hiện tại mình phải làm thế nào để cho những cái tư tưởng, những cái lời nói, những hành động mình nó đẹp, thì mình sẽ tiếp nối đẹp.
Còn nếu mà mình những tư tưởng mình đầy hận thù, những lời nói mình đầy buồn nản, những hành động mình đầy bạo động, thì mình tiếp nối rất là xấu. Cho nên tu là bảo đảm một sự tiếp nối đẹp đẽ trong tương lai. Và sự tiếp nối đó nó có nhiều hình thức, trong hẳn là có một hình thức. Và cái tuệ giác của đạo Phật là vô ngã. Ví dụ như khi mình gieo một hạt bắp á, thì hạt bắp đó có thể trở thành một cái bắp, và cái bắp là sự tiếp nối của hạt bắp. Hạt bắp không có chết, cái bắp hạt bắp tiếp tục sống trong cái bắp. Và khi cái bắp lớn lên, nó có thể làm ra 2 cái trái bắp mới. Và 2 trái bắp mới, nếu mình đếm thì có thể có hàng ngàn hạt bắp mới. Từ một hạt bắp nó có thể trở thành ra 1000 hạt bắp. Và cái một có thể luân hồi thành cái ngàn, chứ không phải là một là chỉ luân hồi thành một. Tại vì trong đạo Phật á, nó không phải cái ý niệm về một và nhiều á, nó được lấy đi. Cho nên cái sự tiếp nối của mình có thể lớn hơn bây giờ. Ví dụ như là trong đời sống của mình, mình chế tác được rất là nhiều trí tuệ và từ bi, thì cái chất liệu trí tuệ và từ bi đó có thể lan tới rất là nhiều lĩnh vực, và mình sẽ tiếp nối một cách lớn lao và mạnh mẽ, chứ không phải là tiếp nối một cách bé nhỏ. Cho nên khi mà mình cho một lá gan hay là một cái trái thận, đó cũng là một sự tiếp nối, nhưng mà đó không phải là sự tiếp nối duy nhất. Có câu hỏi về cái chuyện mà mấy nhà báo viết về mình á, cái tờ giấy đó nằm đâu rồi, nhưng mà thầy còn nhớ. Thì cố nhiên là các nhà báo họ muốn viết những cái bài có thể gây những cái xúc động để họ bán báo chạy. Đó là chuyện rất là thường. Và trong khi họ viết, họ có thể nói những cái điều rất là sai. Lần mai có cái dự án là sẽ mở một khóa tu cho các nhà báo chí. Mình đã mở những khóa tu cho các doanh nhân, các nhà làm chính trị, các giới thương gia, các giới tâm lý trị liệu, các giới công an cảnh sát, đủ thứ hết. Và mình cũng có một cái dự án là sẽ mở một cái khóa tu cho những người nhà báo. Tại vì những người làm báo họ cũng có những nhiều đau khổ, và họ đóng một vai trò rất là quan trọng trong cái sự làm cho người khác đau khổ nếu mà họ không có biết tu. Có một lần tăng đoàn Làng Mai đi Ấn Độ, và thầy được mời để mà diễn thuyết ở trong Quốc hội Ấn Độ. Thì cái tờ báo lớn nhất ở New Delhi là tờ Times of India đó, có mời thầy tới để làm editor cho một cái số đặc biệt kỷ niệm Thánh Gandhi, gọi là guest editor. Tại vì họ biết là thầy đã từng làm báo, họ mời thầy tới làm guest editor của một cái số báo đặc biệt kỷ niệm Thánh Gandhi. Thì thầy sáng hôm đó thầy đi với là 20 thầy và sư cô, người nào cũng có khả năng viết lách giỏi, để có thể ngày hôm sau ra một cái số đặc biệt về bút bạo động, về Thánh Gandhi. Rồi là
Peace Edition, một cái ấn bản hòa bình của The Times of India, Ấn Độ thời báo. Thì khi mà mình tới, mình mới ngồi có 5 phút thôi, là xung quanh có những cái nhà biên tập khác, những editor khác, tới 10 mấy người. Thì tự nhiên nó có một cái điện tín nó rơi xuống và báo tin là có những cái cuộc tấn công đánh bom và chết rất là nhiều người ở một cái tiểu bang gần đó. Thì có một biên tập viên, trưởng biên tập viên mới hỏi câu hỏi này: bạch thầy, chúng con là những cái nhà báo, và chúng con bắt buộc phải đưa tin. Thì một buổi sáng mà có những cái tin ghê gớm, dữ dằn như thế này, thì chúng con phải làm thế nào? Tại nó làm cho nó rúng động cả nước. Vừa mới có tin của một cuộc đánh bom và chết rất là nhiều người, bạo động. Thì tôi nhớ rằng sau khi được hỏi câu đó thì tôi chưa trả lời liền lập tức. Tôi phải thực tập thở 1-2 phút rồi tôi mới trả lời, để mình có cái thấy cho nó sâu, có thể cung cấp được một câu trả lời xứng đáng cho những cái người làm chủ một tờ báo lớn như vậy. Thì tôi trả lời như thế này: mình có bổn phận phải cái loan cái tin này cho quần chúng biết. Nhưng với cái cách quý vị viết cái bài phóng sự, viết cái bản tin đó, nó có thể gây khổ đau, hay là nó có thể giúp cho người ta có cái hiểu và cái từ bi. Nó tùy theo cách mình viết. Nếu trong lòng mình có những cái bực bội, những cái giận hờn, những cái oán thù, thì mình sẽ viết ra một cái bài tường thuật. Và khi những người đọc cái bài của mình đó, thì là những cái hạt giống của hận thù, của bạo động, của tuyệt vọng, nó sẽ được tưới tẩm và người ta sẽ khổ. Cho nên mình phải viết chứ. Nhưng mà mình viết như thế nào để trong khi người ta đọc á, người ta có thêm cái hiểu và cái thương. Người ta sẽ đặt câu hỏi tại sao những người đó, có những người đó họ làm công việc khủng bố bạo động như vậy. Phải tìm hiểu tại sao, cái động cơ nào khiến cho họ bức xúc, khiến cho họ dữ dằn, khiến cho họ bạo động tới cái mức là họ phải tiêu diệt những người đồng bào của họ. Và mình có thể viết như thế nào để tưới tẩm hạt giống của cái hiểu và của cái thương, và tìm ra một cái giải pháp để làm cho chuyển hóa được những cái bạo động, những cái sợ hãi, những cái hận thù đó. Còn nếu mình đang ở trong cái tình trạng bị sốc, mình đang ở trong cái tình trạng tuyệt vọng, sợ hãi, hận thù, giận dữ mà mình viết á, thì những cái mình viết á, sẽ gây những cái, sẽ tưới tẩm những cái hạt giống hận thù, bạo động, giận hờn, tuyệt vọng của người đọc, thì rất là tội. Thì các nhà báo nó có một cái trách nhiệm rất là lớn đối với đất nước, đối với quê hương. Và vì vậy cho nên những cái nhà báo cũng cần phải tu. Nếu mà họ tu thì họ sẽ viết những cái không có gây khổ đau cho họ và cho những người khác. Thì nếu mà mình muốn giúp cho những cái nhà báo đó mình có thể có nhiều cách phản ứng khác nhau. Thứ nhất là mình không có thèm đọc những cái bài báo đó. Thứ hai là mình đọc với cái tâm từ bi. Và mình thấy được cái động cơ mà viết những cái bài này có thể không phải là chỉ muốn bán báo
trôi chảy mà thôi. Có thể là họ cũng có những khổ đau, có những cái nghi kỳ, có những cái hận thù, và mình có thể viết cho họ một lá thơ. Và nếu mình có tu tập theo cái giới thứ tư là ái ngữ và lắng nghe, thì mình có thể viết cái thơ, mà đọc xong cái thư đó người kia có thể thay đổi và sẽ không có tiếp tục viết như vậy nữa. Rất là một lá thư mà viết theo cái kiểu tu, nó có thể có cái hiệu quả rất là lớn. Người nào cũng có thể thay đổi được hết nếu mình biết cách đánh đồng được vào cái hiểu và cái thương của người đó, thì mình đã không khổ, đã đành rồi, mà mình lại làm cho người kia chuyển hóa nữa, thì đó là cái chuyện rất là hay. Trong số các thầy có một thầy, các thầy tu ở Làng Mai ấy, có một thầy là con một ông cán bộ rất là lớn ở Hà Nội. Và từ cái ngày mà ông ta nghe tin con trai mình đi xuất gia ở Làng Mai là ông từ luôn, ông giận luôn, ông nghỉ chơi luôn. Tại vì đối với người cán bộ cộng sản mà có một đứa con đi xuất gia là chuyện đó là không có tốt, có danh tiếng cho gia đình. Nó có thể, người ta có thể hiểu lầm là mình ăn ở với con sau đó để cho nó cho đi tu. Và vì vậy cho nên mỗi lần thầy đó điện thoại về là bố không có trả lời, viết thơ không có bao giờ trả lời hết. Và sự liên lạc giữa hai bố con hoàn toàn là bất thành. Ấy vậy mà nhờ một lá thơ mà tình trạng nó chuyển đổi được. Một lá thơ giống như là một cái cuộc tấn công vào một cái thành trì đóng kín. Thì tôi đang ngồi, hai thầy trò ngồi và bàn chuyện làm sao viết một lá thư để có thể mở lòng cái người đó ra được. Thì thầy đó đã để tới một tuần lễ để viết cái lá thư đó về cho bố. Tất cả những lá thư khác đều không được trả lời. Thì cái lá thư đó viết cũng khá khéo, viết như thế này: bố ơi, con sống ở trên sân thượng Làng Mai và được các huynh đệ rất là thương mến. Các huynh đệ thường nói con có những đức tánh rất là tốt, như là cần mẫn, hy sinh, ngăn nắp, kỷ luật, biết lo cho người. Ban đầu con nghĩ rằng là các vị nói như vậy cho con vui, con không tin rằng là con có những cái đức tánh đó. Nhưng mà tại vì các huynh đệ cứ nói hoài, một ngày nào đó con đã tin rằng con có những cái đó. Con có cái đức cần mẫn, liêm khiết, cẩn thận, ngăn nắp. Rồi con tự hỏi tại sao con có được những cái đó. Không phải tự nhiên mà con có những cái đó. Những cái đó chắc chắn là do bố truyền lại cho con. Nếu không có bố thì làm sao con có được những cái đó. Và con thấy trong lòng nó dâng lên một cái sự biết ơn. Và từ đó về sau con cứ nghĩ con muốn hiểu biết về tổ tiên của con. Tổ tiên của con đã sống như thế nào, đã tu tập như thế nào mà khiến bây giờ con được tiếp nhận những cái đức tánh đó. Vì vậy cho nên bố ơi, con rất là mong bố nói cho con nghe về tổ tiên của con. Con muốn được hiểu về tổ tiên của con. Thì cái thơ đó viết theo cái dòng đó, cái tinh thần đó. Thì ông bố đọc cái thơ đó đã trả lời, và đã trả lời một cái thơ dài tới 20 trang. Và cái sự truyền thông của cha con được nối lại, và hai cha con hòa giải với nhau. Và mỗi lần có một thầy
ở Pháp về Hà Nội, thì ông đều tiếp đón như là con của ông hết, rất là hay. Cái sự chuyển hóa đó nó chỉ nhờ một lá thơ thôi, và lá thơ là một sự thực tập. Vì vậy cho nên nếu quý vị có những cái khó khăn với một người nào đó mà quý vị thấy sự truyền thông nó bị tắc nghẽn, thì đôi khi một lá thơ như vậy cũng có thể khơi mở lại được cái sự truyền thông. Thì những cái nhà báo mà viết những cái bài như vậy, mình có thể viết một cái lá thư cho người đó để cho họ thấy rõ ràng sự thật là nó như thế nào. Cố nhiên là mình cũng có thể viết một bài để mình cải chính lại những cái điều sai lầm, nhưng mà tôi nghĩ rằng cái này không có hay bằng giống như là mình đối đáp lại với người đó và gián tiếp nói rằng người đó đã từng sai lầm, thì không có hay bằng là mình trực tiếp mình viết cho người đó. Mà cái cách mình viết đó chứng tỏ mình không có giận hờn hận thù, mình chỉ muốn cho người đó thấy được cái sự thật và mình chuyển hóa được người đó. 12 giờ trưa rồi. Rồi những vị nào mà có khó khăn truyền thông với con cái, phải ráng đi. Trong tuần lễ tới làm thế nào để thiết lập truyền thông lại được. Những vị nào mà có khó khăn trong truyền thông với bố mẹ thì phải ráng đi. Nếu mình thực tập một tuần lễ thôi, một cho khéo là mình tái lập được truyền thông. Đừng có để nó kéo dài như vậy, dài lắm. Cuộc đời rất là ngắn ngủi, mà trong đạo Bụt người ta có những cái phương pháp rất là hay, rất là hiệu nghiệm. Nhưng mà phải chuẩn bị cho kỹ. Hôm nay mình hên đó, không có mưa,